Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Tôi chưa bao giờ nghĩ trường học sẽ bùng phát virus zombie. Tuyết rơi dày trong thành phố. 1 tiếng nữa, xác sống đang đến. Và tôi đã được tái sinh. Đời trước, 4 người trong phòng ngủ của chúng tôi bắt đầu va chạm thảm hại. Lần này tái sinh, tôi muốn mọi người còn sống. Tình huống gì? Tuyết rơi, một cô gái ngạc nhiên nhớ ra. Đánh thức tôi ngay lập tức. Khi tôi mở mắt, trước mắt là tấm trải giường quen thuộc. Ngồi dậy, dưới gầm giường là phòng ngủ quen thuộc và 3 người bạn cùng phòng mà tôi biết, cùng lúc nhìn ra ngoài cửa sổ. Tiểu Linh, mau xuống đây. Tuyết rơi rồi, Tiểu Lâm kích động gọi tôi. Tôi nhìn cô ta một cách tuyệt vọng, trong lòng không khỏi xót xa. Hôm qua tôi tận mắt nhìn thấy hắn biến thành thây ma, mà giờ phút này lại đứng trước mặt tôi. Hai người kia, Phương Thấm và Giang Tiểu Ngư cũng vẫy tay với tôi. Họ còn sống. Bây giờ 4 người chúng tôi đều an toàn ổn định trong phòng ngủ. Tôi đột nhiên kích động muốn khóc. Thật tốt, may mắn thay, tất cả chỉ là một giấc mơ. Phương Thấm cười nói. Người ta từ Đông Bắc đến Tuyết đều là không có gì lạ. Tiểu Linh, nhà cô một năm có mấy trận tuyết? Đầu óc tôi trống rỗng. Máy móc trả lời. 4 chữ dài hơn. Và câu hỏi của Phương Thấm vừa rồi, giống như lần trước tôi bị thầy ma cắn chết. Chính xác, không sai một chữ. Tôi cầm điện thoại cạnh gối lên, xem thời gian. Ngày mùng 2 tháng 10, 10 phút sau, trường sẽ chính thức phát hành trong nhóm tin tức về lệnh cấm ký túc xá, sau đó nhanh chóng khóa cửa lại. Đến lúc đó sẽ không ra được đâu. 1 tiếng nữa, trong sân trường xuất hiện cái đầu tiên zombie. Nếu mọi thứ đều đúng, vậy bây giờ hẳn là Giang Tiểu Ngư mở miệng rồi. Tôi nhìn cô ta, quả nhiên Giang Tiểu Ngư thấp giọng nói. Học sinh nói trường sẽ đóng cửa. Nhìn 3 người bạn cùng phòng trước mắt, tôi chắc đây không phải là một giấc mơ, mà là ông trời cho tôi một lần trùng sinh. Lần này tôi nhất định phải sống sót trong ngày tận thế. Tôi nhanh chóng nhảy ra khỏi giường, bộ não hoạt động nhanh chóng thuyết phục mọi người chạy trốn khỏi nơi này. Và tôi chỉ có 10 phút. 3 người bọn họ còn ở một bên nói chuyện phiếm. Virus này là virus biến thể phải không? Nếu có thây ma, người ta muốn một cái nhãn hiệu như vậy. Người ta là ma cả rồng The Killer. Xác sống một xác sống lên. Lúc này ngoài cửa sổ, thưa thớt chỉ trong vài phút, đã trở nên tinh tế hơn rất nhiều. Tôi biết nó sẽ sớm biến thành tuyết rơi. Tôi nhìn điện thoại, còn 7 phút nữa là tin tức được phát hành. Tôi nhìn chằm chằm vào các bạn cùng phòng trước mặt, giọng nói không khôn ngoan. Đóng gói đi. Đi thôi. Họ nhìn mặt nhau, một mặt ngu ngốc. Do thời gian khẩn cấp, ngày tận thế zombie, đó tuyệt đối không phải là điều mà một người bình thường có thể hiểu được. Thời điểm quan trọng, nói dối tốt hơn sự thật. Tôi thì thầm với họ. Vừa rồi người nhà tôi nói cho tôi biết tin tức đó. Tầng này của chúng ta đều sẽ bị dọn đi. Nhìn thấy tuyết rơi dày bên ngoài không? Nhiệt độ sẽ xuống dưới không trong vài ngày tới. Tôi không muốn bị đóng băng. Phương Thấm thận trọng, giữ giọng điệu nghi ngờ. Bây giờ đều nói phải niêm phong. Bạn chạy ra ngoài không 6 phạm quy định của trường sao? Ai nói vậy? Cậu là người tự do cho đến khi thông báo chính thức được đưa ra. Lâm Kiều là một người địa phương giàu có thế hệ loại 6 phạm nhỏ này, cô ta căn bản không lo lắng, không ai dám xử lý cô ấy. Vì vậy, đồng ý ngay lập tức. Tôi không muốn bị đóng băng. Đến đó tắm cũng không tiện. Đặt trái tim vào bụng. Miễn là tôi ổn, chắc là các bạn không sao. Phương Thấm và Giang Tiểu Ngư thấy 2 trụ cột chính của phòng ngủ đều kiên định như vậy, tất cả đều gật đầu đồng ý. Tôi nhanh chóng nói. Vậy thì đóng gói đi. Nhà trường bây giờ nên kiểm tra lỗi cuối cùng của thông báo rồi. Chúng ta sẽ ra khỏi đây trong 5 phút nữa. Vì một khi thông báo được gửi đi, chỗ ở thoải mái liền bị dây xích sắt lớn khóa lại. Bây giờ còn 6 phút nữa là tin tức được công bố. Tôi đã nói 3 mục đích. Sản phẩm chăm sóc da, gậy tóc xoăn, những thứ vô dụng và nặng nề đều không được phép mang theo. Quần áo có thể mặc dày bao nhiêu, mang quá nhiều hành lý ra ngoài, quần áo đều mặc trên người là an toàn nhất. Thiết bị sạc cho sản phẩm điện tử, còn có chìa khóa tài liệu, những thứ này đều không thể để lại. Mọi người bắt đầu thu dọn điên cuồng. Chẳng bao lâu chúng tôi đã dọn dẹp xong rồi. Vì vậy, trong khi hành lang không có ai, mấy người chúng tôi nhanh chóng rời khỏi phòng ngủ. Chúng tôi thở phào nhẹ nhõm nhưng vẫn chưa đến ngã tư đầu tiên. Điện thoại di động của mọi người cùng nhau vang lên động tĩnh. Trong nhóm lớp đã gửi thông báo nhóm. Thưa các bạn, có một tình huống không chắc chắn trong khuôn viên trường ngày hôm nay. Vì sự an toàn của mọi người,
và nguyên tắc sức khỏe thể chất là trên hết. Để ngăn chặn nguy hiểm tiềm ẩn lan rộng hơn nữa, quyết định áp dụng kiểm soát tạm thời đối với một tòa nhà ký túc xá. Kể từ thời điểm phát hành thông tin này, học sinh trong các ký túc xá không ra được. Khi các yêu cầu mới nhất được làm rõ, thông báo lần đầu tiên, chúng tôi nhìn về phía phòng ngủ, lúc này đã bắt đầu kiểm soát rồi. Đời trước, anh là nơi bốn mùa như xuân này đột nhiên sụp đổ. Chúng tôi có cảm giác rủi ro, bị kiểm soát trong ký túc xá, và người quản lý bỏ chạy với thức ăn và nước còn lại. Chúng tôi bị buộc phải bất đắc dĩ, chỉ có thể ra ngoài tìm kiếm vật tư. Cuối cùng thức ăn còn sót lại trong tổ xác chết, lần này chạy ra khỏi phòng ngủ trước. Chúng tôi đã nắm được cơ hội đầu tiên. Lâm Kiều hỏi Tiểu Linh, chúng ta đi đâu đây? Chúng ta sẽ đến phòng thí nghiệm. Đừng nói với tôi về phòng thí nghiệm. Đó là phòng của lớp cơ sở nông nghiệp. Sao không đến khách sạn? Phòng thí nghiệm, cô có chìa khóa, chúng ta vào được. Nhà cũng sẽ bị phong tỏa, không đi được. Nhưng không cần phải đến phòng thí nghiệm, phải không? Phòng thí nghiệm là thích hợp nhất. Đời trước tôi phát hiện thây ma có một đặc điểm. Chúng hoạt động nhiều hơn vào những ngày nhiều mây và tối. Vì vậy, tôi đoán rằng thây ma sợ tia cực tím. Trong phòng thí nghiệm có nước, điện, đèn cực tím, ấm áp không dễ dàng đột nhập bên ngoài. Chỉ cần thêm đủ thức ăn và thiết bị chống lạnh. Phòng thí nghiệm có thể là khu vực an toàn của chúng ta. Cậu không có bệnh phải không? Khi phòng thí nghiệm không có lớp học, không cho phép sinh viên ra vào. Cậu quên rồi à? Tôi tưởng cậu muốn chúng ta ra ngoài và ở khách sạn. Sao lại đến phòng thí nghiệm? Tôi nhìn điện thoại. Bây giờ còn 47 phút nữa là đám thây ma bùng phát. Đến lúc đó tôi sẽ đi giải thích với giáo viên Khương. Nếu có chuyện gì xảy ra, cứ nói là tôi lấy trộm chìa khóa của cậu. 3 giây sau, Lâm Kiều bất đắc dĩ thở dài. Rồi tôi đi về hướng ngược lại của phòng thí nghiệm. Chúng ta đi mua đồ trước đã. Không có gì để ăn trong phòng thí nghiệm. Rồi chúng tôi đi về phía hàng rào của trường. Đi đến cửa siêu thị, tôi nhìn lại thời gian. Vẫn còn 43 phút nữa là thây ma bùng phát. Do kiểm soát gió ký túc xá, siêu thị hầu như không có người. 15 phút có thể lấy bao nhiêu lấy bao nhiêu. Đồ ăn nhẹ chiếm chỗ không được. Thời hạn sử dụng ngắn đừng có nặng mùi. Ăn có âm thanh nhỏ. Calo và protein đều lấy nhiều hơn. Chất béo lấy ít hơn một chút. Và nước uống, túi rác kín, khăn giấy vệ sinh. Khác không cần. Hôm nay tôi trả tiền, đừng khách khí. Sau khi ngày tận thế đến, tiền là thứ vô dụng nhất. Sau một cuộc càn quét, tôi mời gọi đồ tiếp tế. Bánh quy nén, khô bò phô mai, thịt chưa đóng hộp, hạt hàng ngày mồng 10 thùng nước uống 5 cuộn. Túi rác, 2 gói giấy vệ sinh lớn cộng với một gói khăn kinh nguyệt lớn. Cuối cùng, tôi còn lấy một hộp thạch mà 3 người họ thích nhất. Có thể, nó sẽ trở thành một chút ngọt ngào trong tuyệt vọng của chúng tôi. Sau đó, chúng tôi lại đến một cửa hàng đồ dùng ngoài trời gần đó. Tôi định đi mua một ít đồ dùng tránh lạnh. Túi ngủ giữ ấm 4 cái, 4 giường, 4 lò sưởi có thể sạc lại, 5 tấm vải che bóng và kính thiên văn. Trước khi đi, tôi đã lấy thêm 4 sản phẩm quân sự và máy phát điện lắc tay. Mặc dù các tấm pin mặt trời hoạt động tốt, nhưng quá dễ thấy sẽ làm lộ vị trí. Còn 23 phút nữa là thây ma bùng phát. Tôi lại lèn đến hiệu thuốc bên cạnh để mua một ít thuốc. Lúc này còn 21 phút nữa là thây ma bùng phát. Chúng tôi phải ở trong vòng 20 phút nữa quay về phòng thí nghiệm. Ngay khi chúng tôi đang trên đường đến phòng thí nghiệm, phía trước không xa xuất hiện một học sinh, nằm xuống đất. Vài phút sau anh ta đứng dậy. Động tác cứng ngắc có chút kỳ lạ, đi bộ không thể giải thích được là không mạch lạc lắm. Tôi sửng sốt, thì ra lúc này biến dị đã bắt đầu rồi. Sớm 20 phút. Không, chúng tôi phải tăng tốc. Đây là con đường duy nhất chúng tôi đi đến phòng thí nghiệm. Đi xa hơn nữa thì dễ gặp phải thây ma. Nhưng may mắn là nó đi cùng hướng với chúng tôi. Vì vậy, chúng tôi cẩn thận đi chậm lại. Mấy người phía trước có bị bong gân chân không? Tại sao đi khập khiễng? Tôi vừa nói xong, xác sống phía trước liền đột nhiên dừng lại. Sau đó hắn theo âm thanh chậm rãi đi về phía bên này. Mấy người chúng tôi đều trợn to mắt, mặt đều viết sợ hãi. Giữ hơi thở, đứng yên. Thì thầm dặn dò xong 3 câu này, tôi lập tức nín thở, đứng như một tác phẩm điêu khắc. May mắn thay, xác sống được xác định bằng thính giác và khứu giác. Thức ăn, thị lực của họ không tốt lắm. Hắn càng ngày càng gần chúng tôi, dần dần thây ma từ trước mặt chúng tôi cọ qua.
Phương Thấm sợ hãi sắp khóc rồi, nhưng không dám động đậy. Khi thấy ma dần dần rời xa, chúng tôi nhanh chóng đẩy chiếc xe phẳng, giữ trên đường. Cuối cùng cũng đi xuống dưới lầu phòng thí nghiệm. An ninh chặn chúng tôi lại. Hắn cầm một cây gậy chống nổ chỉ vào bốn chúng tôi. Đi đâu vậy? Tòa nhà ký túc xá bị phong tỏa. Các người làm gì ở đây? Quay lại đi. Đây là thứ chúng tôi sẽ dùng trong thử nghiệm vào tuần tới. Giáo viên yêu cầu chúng tôi đến phòng thí nghiệm. Bảo vệ, anh giúp chúng tôi mở cửa đi. Bảo vệ nhìn dáng vẻ đáng thương của Phương Thấm, rồi mềm lòng. Sau một thời gian, cuối cùng chúng tôi đã mang theo tất cả các nguồn cung cấp đến phòng thí nghiệm. Khóa cửa lại, chúng tôi ngồi trên ghế để bình tĩnh lại. Giang Tiểu Ngư đã gửi một vài ảnh chụp màn hình trong nhóm ký túc xá là giao diện tìm kiếm nóng trên Weibo. Một tuần nọ, người đàn ông phát điên trên đường và cắn người. Uống cúp Qatar. Phát sóng trực tiếp Argentina vs DAB bị gián đoạn. Tôi đứng dậy và đi đến cửa sổ, lấy kính thiên văn ra và quan sát chuyển động bên ngoài. Đột nhiên đèn trong nhà tắt. Khuôn viên trường chìm vào bóng tối của bóng ma. Kết thúc đã bắt đầu. Chúng tôi đã gọi cho cha mẹ, nói với họ là ngày tận thế. Gọi xong, chúng tôi bắt đầu thu dọn mọi thứ trong phòng thí nghiệm. Nước đóng thùng nếu không có tai nạn. Tạm thời không dùng được. Chúng tôi đặt 10 thùng nước khoáng, đặt ở góc phòng thí nghiệm. Như vậy có thể tránh xa cửa sổ để không bị đóng băng sau khi nhiệt độ giảm mạnh. Bánh quy phô mai khô, thịt bò khô, thịt chưa đóng hộp được sắp xếp theo thời hạn sử dụng, đặt ở góc khác. Khi ăn ưu tiên ăn loại có thời hạn sử dụng ngắn nhất. Sau khi hoàn thành việc sắp xếp như vậy, có thể đảm bảo đủ thực phẩm tươi sống. Đặt túi rác bên cửa sổ. Bên cạnh thức ăn là chỗ ngủ. Túi ngủ giữ nhiệt và chăn lông vũ 3 cái đặt lại với nhau. Một cái khác đặt ở cửa khoảng 1 mét. Khi ngủ cần thay phiên nhau làm việc. Không ai có thể đảm bảo bên ngoài hoàn toàn an toàn. Nhìn vào vật tư được sắp xếp gọn gàng, trong lòng tôi có rất nhiều. Cha mẹ cũng gửi tin nhắn nói đã sẵn sàng. Thế thôi, mọi thứ đều ổn. Những thứ khác tôi cũng chỉ có thể phó mặc cho số phận. Ngay lúc này, Lâm Kiều cuối cùng không nhịn được nữa. Tiểu Linh, cậu có biết sẽ có xác sống trong trường không? Tôi hít một hơi thật sâu, gật đầu. Sẽ có bao nhiêu? Nhà trường có thể kiểm soát được tình hình không? Tôi im lặng trong nửa phút. Để bọn họ trong lòng đều có đếm. Quên đi, cứ tiếp tục dọn dẹp đi. Sau đó mọi người lại bắt đầu. Chúng tôi làm vải che nắng thành rèm cửa, cố định trên cửa sổ. Như vậy vừa có thể chống gió để tránh những người bên ngoài, chú ý tình hình bên trong. Dao gấp tay một cái trong túi. Sảnh quân sự dựa vào tường, đặt ở nơi chúng tôi có thể chạm tới. Cuối cùng, chúng tôi thiết lập phòng thí nghiệm như một pháo đài. Trong 4 giờ này, tiếng la hét ngoài cửa sổ vẫn không ngừng. Tôi đứng bên cửa sổ với kính thiên văn, mở rèm cửa ra một khe nhỏ. Sân trường bây giờ đầy xác sống. Các bạn học cơ bản đều bị nhiễm bệnh. Tôi nhìn mọi thứ bên ngoài, trong lòng không nói ra được mùi vị. 1 giờ đêm, bên ngoài cuối cùng cũng yên tĩnh. Đo nhiệt độ trên tường đã được hiển thị, đã giảm xuống 0 độ. Từ 25 độ đến 0 độ chỉ mất 1 giờ. Và nó vẫn tiếp tục giảm. Lâm Kiều bật máy sưởi lên. Phương Thấm lại chia số lượng thức ăn cho mỗi người. 4 cô gái chúng tôi ở cạnh nhau, ăn bữa tối xa hoa trong phòng ngủ này. Xác sống sẽ bị tiêu diệt. Tôi làm sớm hơn những thứ đó, không biết chuyện gì xảy ra sau đó. Giang Tiểu Ngư lúc này đến hứng thú. Cậu nói chi tiết về thông tin cậu có. Kể từ lần trước chúng tôi đã để thây ma ăn thịt, lần này làm sao tôi cũng phải gặm lại. Sau đó họ mở bàn ghi nhớ, bắt đầu ghi lại lời nói của tôi. Đây là kết thúc. Thời tiết cực lạnh ở âm 50 độ, dẫn đến tăng cường hoạt động của virus, mất mát bùng phát. Làn sóng mất mát này được đặc trưng bởi thần kinh vận động phát triển. Tốc độ và sức mạnh đều cao hơn con người. Và thính giác và khứu giác rất tốt, nhưng tầm nhìn kém, sợ tia cực tím. Viên nhanh chóng phản ứng và nhìn vào tường. Đó là lý do cậu đưa chúng tôi đến phòng thí nghiệm. Bởi vì có đủ đèn UV ở đây. Tôi gật đầu. Ngoại trừ đèn, ở đây còn có thủy điện độc lập. Chúng ta có thể trồng một ít rau ở đây. Giang Tiểu Ngư nghe xong bắt đầu thư giãn. Vì vậy, có một nguồn cung cấp vô tận các loại rau để ăn. Sau đó chúng tôi nhanh chóng, toàn tâm toàn ý vào công việc trồng rau trong phòng thí nghiệm, làm việc hơn 3 tiếng.
Thời gian gần 5 giờ sáng. Chúng tôi ngồi cùng nhau, mở điện thoại xem tin nhắn bên ngoài. Nhiều quốc gia trên thế giới bùng phát virus chưa biết, gây đột biến cơ thể người. Thương vong chưa thống kê, thị trường chứng khoán giảm mạnh. Apple giảm xuống dưới 50 đô la Mỹ, cổ phiếu Anh giảm xuống dưới mốc 2.000. Nhiều ngân hàng bán hết vàng thỏi đầu tư. Chặn xăng trên toàn quốc xếp hàng dài để lấy dầu. Gây ra sự kiện đẫm máu, các siêu thị lớn bị cướp hết. Chính quyền thành phố nhắc nhở mọi người đừng cướp đồ ăn. Nguồn cung rất dồi dào. Sự chú ý của CBS tăng vọt. Bill Gates nói chuyện với Mark để mua sản phẩm mới. Ngay sau đó, cố vấn cũng gửi tin nhắn mới trong nhóm lớp. Các bạn, hiện tại trong khuôn viên trường có thể có một số trường hợp khẩn cấp. Để đảm bảo an toàn cho mọi người, trường quyết định. Đúng vậy, tòa nhà phòng ngủ tạm thời đóng cửa, giám sát. Các vật tư sinh tồn cần thiết đã được quản lý ký túc xá trả lại. Sẽ được gửi cho mọi người đúng giờ mỗi ngày. Xin đừng hoảng sợ. Đừng lan truyền những lời không hay trên mạng, gây hoảng loạn cho quần chúng. Nhìn thấy nhân viên tư vấn lại nhẹ nhàng như vậy, mấy học sinh không nhịn được trở về. Cả thế giới đang chạy trốn. Các người đã phong tỏa chúng tôi. Nếu dám đi dạo một vòng, tôi sẽ tin bạn. Lúc này, các cán bộ trong lớp bắt đầu trấn an người dân trong nhóm. Bất kể nhà trường quyết định gì, tất cả vì sự an toàn của mọi người. Cán bộ lớp chúng ta càng phải đóng vai trò gương mẫu. Đừng bao giờ gây rắc rối cho trường học và giáo viên. Phải, mọi người giám sát lẫn nhau trong phòng ngủ. Đừng lan truyền tin tức báo động. Nhà trường chắc chắn có những cân nhắc riêng. Giờ chắc chắn là cách an toàn nhất lúc này. Các bạn học cũng ngây thơ như tôi. Tôi nhìn ảnh đại diện WeChat của cố vấn và nói. Vật tư chỉ được phát trong 2 ngày. Sau đó, hàng chục ngàn sinh viên trong 32 tòa nhà ký túc xá. Không ai quan tâm. 3 người bọn họ nghe xong đều trợn to mắt. Phương Thấm hỏi thăm dò. Vậy chúng ta có muốn gửi thư cho các bạn học không? Tôi nhìn Phương Thấm không nói gì. Giang Tiểu Ngư trả lời tôi trước. Tuyệt đối không. Phương Thấm, cậu tin tôi, tất cả trò chơi thoát chết. Nói cho tôi biết một lý do. Đức mẹ sống không lâu. Cậu nói với họ, cậu có nguy cơ phơi bày bản thân. Miễn là có người thứ 5 ngoài 4 chúng ta biết chúng ta ở đây, vẫn còn rất nhiều vật tư. Chúng sẽ nuốt chửng chúng ta nhanh hơn lũ thây ma. Phương Thấm nghe xong nhìn tôi, lại nhìn lại vùng ngoài ông rừng. Tiểu Ngư, sao cậu lại nói những lời lạnh lùng như vậy? Lâm Kiều lúc này cau mày. Tôi đứng về phía Tiểu Ngư, tôi không có hứng thú làm đức mẹ. Phương Thấm lại nhìn tôi, tìm kiếm ý kiến của tôi. Tôi không phản bác Phương Thấm, nhưng đã nói với cô ta một sự thật. Vật tư là đủ cho 2 ngày. Nhưng sau trưa ngày hôm sau, mọi người bắt đầu đói. Bởi vì người phụ nữ phụ trách phân phối hàng, hắn lấy hết đồ đi rồi. Phương Thấm mở to mắt, không thể tin được. Hắn nghĩ về đám thây ma bên ngoài. Thảm họa này phải sống sót như thế nào? Sau khi sắp xếp xong hàng rào bảo vệ sự sống, 4 chúng tôi thay phiên nhau trang chủ, sắp xếp theo số học sinh từ nhỏ đến lớn. Lâm Kiều, tôi, Tiểu Ngư. Cuối cùng cũng qua được giờ canh gác của tôi. Có thể ngủ đến một nửa, tôi bị đánh thức bởi một tiếng động lớn. Khi tôi mở mắt, đèn sáng. Sau đó 3 chúng tôi nhìn thấy Phương Thấm chuyên nghiệp, kẻ yếu phải đối mặt sau hàng nhà thủy canh đó. Xin lỗi, tôi chỉ muốn thử chúng. Dùng được không? Tôi nhấn công tắc và tôi nhanh chóng nhận ra. Cứ thế này, chẳng bao lâu nữa sẽ có một số lượng lớn thây ma bị thu hút bởi tiếng ồn. Tôi cẩn thận đi đến bên cửa sổ, nhìn tình hình bên ngoài. Bên ngoài trống rỗng, nhưng tiếng ồn lớn như vậy, chắc là thây ma cũng đang tiến về phía chúng tôi. Sau này phải cẩn thận hơn mới được. Cứ như vậy, mấy chúng tôi bỗng nhiên trôi đi đến 8 giờ sáng. Lúc này trời sáng, bên ngoài không còn nghe thấy gì nữa. Vì quên mua đồ đi vệ sinh, chúng tôi đều có chút không nhịn được nữa. Nghe này, không có gì ngoài đó cả. Chúng tôi quyết định đi một chuyến. Lâm Kiều và Giang Tiểu Ngư đi trước. Chúng ta sẽ đi khi họ quay lại. Nhưng đợi rất lâu rồi bọn họ đều không trở về. Có chuyện gì không? Tôi nhặt xẻng công nghiệp quân sự bên cạnh, định đi tìm họ. Mở cửa ra, bên ngoài trống rỗng. Ngay khi tôi đến cầu thang, một thây ma đột nhiên xuất hiện và ném tôi xuống đất. Máu không trào lên cổ họng. Ý thức dần dần mờ nhạt. Tôi nhìn về phía xa với ý thức cuối cùng. Hóa ra tôi không được tái sinh, mà là tưởng tượng trước khi chết.